cảm ơn cô vì đã chỉ em kiến thức rất nhiệt tình và nhớ đúng là em tới với Jay này hoàn toàn không biết gì luôn á, là cách đây là ngày 8 đến ngày 11 em hoàn toàn không biết gì hết. Và khi mà cô nói thì em cảm nhận được cô là người rất là giàu kinh nghiệm, và em đã khi em đã học cái gì rồi em xác định là nếu mình không biết gì hết thì mình cứ bắt chước con khỉ. Cô nói gì cứ làm đó, nói gì làm đó. Thì cô kia hôn giữ Jay với Dog thì em cứ giữ, thì bây giờ em mua 17 thì giờ nó lên 6 mấy thì không có bán. Rồi với cái lệnh mà cô kêu mua bán thì cô đúng cái bụng đó. Thì tới bây giờ thì tài khoản em được trên 3 rồi. Và điều em thích nhất ở trong cái group mình á là cô những cái khi mà tụi em làm sai hay gì cô nói rất là thẳng thừng, và cô chỉ tận tình luôn và vạch rõ từng cái một. Và lời mà cô mắng á thì em cảm nhận đúng là cô xuất phát từ cái tâm muốn lo cho tụi em là muốn thành trader chuyên nghiệp á, là phải làm chứ không phải là từ những cái gì cả. Và cảm nhận được cái tâm của tất cả anh chị em ở đây đều cực kỳ tốt. Cảm ơn.